Hello, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình muốn chia sẻ đối với các bạn công thức làm món bánh lọt mình ăn với nước đường cũng như là nước cốt dừa. Thì món ăn này mình ăn vào những ngày mà thời tiết nắng nóng á các bạn. Đây là một món ăn vặt cũng như là gắn liền với tuổi thơ của rất là nhiều người. Thì hôm nay mình sẽ làm bánh lọt với lá dứa để mình tạo màu sắc cho thật là đẹp cho bánh lọt. Mình sẽ không dùng nước vơi trong hay là nước cho tàu gì hết, mình sử dụng hoàn toàn là từ bột, nhưng mình vẫn có được món bánh lọt thật là ngon và đẹp mắt nha các bạn. Rồi để thực hiện món bánh lọt, các bạn sẽ chuẩn bị cho mình ở đây là 100g bột gạo. Hôm nay là mình sử dụng bột gạo lọc, tức là cái loại mà bột gạo cái hạt nó to như thế này nè. Đó, thì có hai loại bột gạo, một loại mịn và một loại hạt to như thế này. Các bạn ưu tiên chọn cái loại hạt to như thế này thì bánh lọt nó sẽ ngon hơn. Và tương đương với 100g bột gạo sẽ là 100g bột năng, có nơi còn gọi là bột mì tinh. Và cuối cùng đó là 60g lá dứa. Và để cho cái món bánh lọt của mình nó có cái màu sắc đẹp cũng như là nó không có bị đắng thì các bạn nhớ là lá dứa sau khi các bạn hái vào, các bạn rửa cho sạch, rồi các bạn để trong ngăn mát của tủ lạnh từ 2 đến 3 ngày rồi các bạn hãy dùng. Thì lá dứa nó sẽ hết cái nhựa thì nó sẽ không có đắng nữa. Còn lá dứa mà mình mới hái vào mình làm liền, mình làm bánh liền thì nó dễ đắng lắm nha các bạn. Mình nấu nước cũng vậy nữa. Rồi đầu tiên thì mình sẽ đi xay lá dứa nha. Mình sẽ cắt nhỏ. Mình cắt càng nhỏ thì mình sẽ dễ xay hơn. 60g lá dứa thì mình cho vào trước một nửa mình xay đi, rồi một chút nữa mình mới cho thêm. Mình đừng có cho vào xay một lúc nó sẽ khó xay lắm. Rồi với 60g lá dứa thì mình sẽ sử dụng lượng nước đó là 700ml nước. Mình chừa lại một ít nha, để một chút nữa mình cho thêm lá dứa thì mình sẽ cho thêm nước. Các bạn sẽ lượt và lấy khoảng 600ml nước cốt lá dứa. Rồi đây là lá dứa sau khi mình đã lượt xong rồi. Các bạn sẽ hớt bỏ cái bọt này đi, rồi mình đông lại sao cho còn được 600ml nước cốt lá dứa nha các bạn. Vậy là mình đã cho hết nước cốt lá dứa vào cái ca mình đông lại các bạn. Thì đúng là còn là 600ml nước cốt với lá dứa luôn, vừa chuẩn luôn ha. Rồi tiếp đến các bạn chuẩn bị cho mình một cái nồi. Mình sẽ cho hết 100g bột gạo, 100g bột năng. Rồi mình cho hết 600ml nước cốt lá dứa vào luôn. Màu quá đẹp luôn á các bạn. Nhưng mà thường thì mình nấu bánh mà mình sử dụng nước cốt lá dứa nguyên chất, mình không có sử dụng màu thực phẩm thì cái màu của nó sẽ không có được đậm lắm nha. Nhưng mà mình ăn như ở nhà, mình ăn như vậy thì sẽ tốt cho sức khỏe hơn. Hôm nay thì mình làm bánh lọt, mình không có sử dụng nước cho tàu hay là nước vôi trong gì hết. Thì mình khuấy lên trước. Đầu tiên thì các bạn mới cho lên bếp các bạn để mức lửa trung bình. Đây được gọi là lấy trùng các bạn. Tức là mình sẽ nấu bột làm sao cho bột nó vừa nửa sống nửa chín, rồi mình mới đi làm bước tiếp theo nha. Và cái bước khuấy bột này cũng rất là quan trọng Nếu như mà các bạn để mức lửa lớn quá thì bột của mình nó sẽ dễ bị vón cục, nó sẽ không có được mướt. Mà nếu các bạn để lửa nhỏ quá thì mình khuấy nó cũng rất là lâu. Nên là ban đầu thì mình cứ để mức lửa trung bình. Thấy bột nó hơi ấm ấm lên là các bạn phải chỉnh về mức lửa nhỏ nhất cho mình. Mình dùng cái muỗng kia nó hơi khó khuấy các bạn, cho nên là mình sẽ sử dụng một lúc nhiều đôi đũa như thế này nè, mình khuấy nha. Các bạn đừng có sử dụng cái phới lòng, bởi vì cái phới lòng mà mình khuấy thì nó sẽ tróc hết luôn Mình đang sử dụng nồi chống dính các bạn, cho nên là mình dùng đũa gỗ như thế này nè là tốt nhất nha. Cũng như là nó sẽ dễ khuấy hơn, nó khuấy đều hơn nữa. Mình kiểm tra xem mà bột nó vừa hơi ấm ấm là mình giảm lửa nha. Đây, lúc này các bạn quan sát kỹ thì các bạn sẽ thấy là đó, bột bắt đầu là nó đã bốc hơi lên rồi. Mình sẽ giảm lửa nha. Mình giảm về mức lửa nhỏ nhất luôn nha các bạn. Vì đây là công đoạn quan trọng bước quan trọng, cho nên là mình sẽ không có tua nhanh ở cái đoạn này.
Mình sẽ khuấy cho đến khi bột nó đạt luôn. Nó chuẩn bị đặc rồi đó các bạn ơi. Nó hơi nặng nặng tay. Trường hợp mà các bạn khuấy mà các bạn thấy á, bột của nó quá đặc đi thì các bạn có thể là châm thêm nước cốt lá dứa hoặc là châm thêm nước lọc nha, không sao hết. Chứ các bạn đừng có để cho nhiều nước quá, thà ít nước chứ các bạn đừng có để dư nước. Lúc này nè, nó nặng tay nè. Mình thấy là bột này nó hơi đặc cho nên là mình sẽ cho thêm nước nha các bạn. Mình sẽ cho thêm khoảng là 100ml nước nữa. Rồi mình tiếp tục mình khuấy. Vẫn là mức lửa nhỏ. Rồi lúc này các bạn nhận thấy nè, bột của mình á, nó đã nửa sống nửa chín. Các bạn thấy ha. Rồi mình múc lên nè. Đó. Mình thấy như thế này là được rồi, các bạn nhớ tắt bếp đi nha. Rồi mình nhắc khỏi bếp liền luôn nè, để tránh cho nó quá đặc á. Tiếp theo các bạn sẽ bắt lên bếp cho mình một nồi nước và các bạn nấu cho nó thật là sôi. Thì ở đây mình có một cái khuôn để mà mình đổ bánh lọt đó các bạn. Đây cái khuôn đổ bánh lọt nè. Rồi mình sẽ sử dụng cái kích cỡ bay lớn đây nè để mình đổ bánh nha. Rồi đây là cái nồi bột nè, mình đã nấu, mình đã lấy chùm. Đó, các bạn đổ xuống, các bạn thấy như thế này là đạt nha. Cái màu của nó đẹp lắm các bạn, màu giống như màu xanh lá mạ vậy. Mình sử dụng là màu lá dứa 100% luôn, không có cho phẩm màu gì hết á. Các bạn khuấy trùng, các bạn khuấy trùng xong các bạn múc lên như thế này, các bạn thấy nó chảy như thế này là được ha. Rồi mình chờ cho nước nó sôi để mình nấu. Rồi nước đã sôi rồi, mình chỉnh về mức lửa trung bình đi. Bây giờ mình sẽ cho bột vào nha các bạn. Các bạn mà đưa càng cao á thì khi bột nó chảy xuống á, cái sợi bánh lọt nó sẽ càng dài. Mình chỉ mới cho bột vào thôi, mình chưa có ép gì hết á, nó tự chảy luôn. Rồi bây giờ mình mới ép nè. Mình ép nhẹ nhẹ thôi. Đó, đẹp ghê chưa? Đó, mình ép nhẹ lắm luôn á, mà cái sợi nó dài có nè. Đưa cao quá nó văng. Cái sợi nó dài dài vậy là được rồi. Nó có cái chớp á, dễ thương ghê. Rồi đây là cái phần bột cuối cùng các bạn. Lúc này á, bột nó đã hơi đặc lên rồi, cho nên là cái sợi nó rất là bự luôn, mà nó dài nữa. Khi nào mình thấy bánh lọt nó nổi lên tức là nó đã chín rồi. Giờ các bạn dùng cái vá, các bạn khuấy nhẹ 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 thế này nè. Mình chờ cho nó nổi lên trên bề mặt hết thì mình sẽ vớt ra nha. Rồi mình chuẩn bị một cái thau nước đá thật là lạnh luôn nha các bạn. Để bánh lọt nó chín á thì mình sẽ vớt ra. Rồi các bạn, đây là bánh lọt nè, mình đã vớt ra. Nó chín là mình vớt ra, mình ngâm vào một cái thau nước đá, thật là nhiều nước đá luôn nha, càng lạnh càng tốt nha các bạn. Rồi mình để ở đây đi. Khi mà nóng gặp lạnh thì nó sẽ cứng hơn nha. Đây, cái màu rất là đẹp luôn nha. Mình không có sử dụng màu thực phẩm đâu nha các bạn. Nếu mà các bạn mà sử dụng màu thực phẩm thì cái màu nó sẽ đậm hơn, nó đẹp hơn. Hoặc là các bạn sử dụng nước vôi trong cũng như là tro tàu á, thì nó cũng có cái màu đẹp hơn luôn. Và cái bánh lọt của mình nó sẽ cứng hơn nữa. Tuy nhiên thì mình ăn ở nhà thì mình chỉ làm như thế này thôi. Bây giờ thì trong thời gian mà mình ngâm trong nước đá để cho nó lạnh nó ngon á, thì mình sẽ đi chuẩn bị nước đường cũng như là nước cốt dừa. Hôm nay mình sẽ nấu với đường thốt nốt nha các bạn. Ở dưới quê mình gọi là đường chảy á. Bây giờ mình sẽ cho vào đây khoảng 100g đường. Rồi với 100g đường thốt nốt, mình sẽ cho vào đây là 150ml nước. Mình cho vào đây một ít gừng sắc sợi luôn ha các bạn. Giờ mình sẽ nấu cho đến khi đường nó tan. Ở đây là mình chỉ nấu một ít nước đường để mình ăn kèm thôi nha. Khi mà mình vẫn còn bánh lọt đó thì số lượng bánh lọt nó nhiều á, thì các bạn sẽ nấu nhiều hơn, nấu cái nước đường nhiều hơn của mình nha. Rồi nếu như chỉ có đường thốt nốt không á, thì nó sẽ không có ngon và cái màu nó sẽ không có đẹp. Như vậy cho nên mình sẽ cho thêm vào đây là 1 muỗng canh vung đường nữa, đường cát trắng nha.
Rồi đường đã bắt đầu sôi rồi, các bạn sẽ chỉnh về mức lửa nhỏ vừa. Rồi các bạn sẽ tiếp tục mình nấu nha. Thêm khoảng thời gian là 8 phút nữa. Rồi đã hết 8 phút đó các bạn, thì lúc này á, đường cũng đã tan hoàn toàn. Và các bạn thấy là nó đã rút bớt nước rồi đó. Đường nó cũng đã hơi kẹo lại. Mình để cho nó nguội hoàn toàn luôn á thì nó sẽ càng kẹo hơn nha. Thì để tránh cho nước đường nó bị lại đường nó bị đông cứng á, thì bây giờ mình tắt bếp rồi. Các bạn cho thêm vào đây 1 muỗng canh nước lọc nữa. Thường thì sẽ có nhiều người sẽ nói là nên cho nước cốt chanh. Tuy nhiên thì hôm nay là mình ăn bánh lọt, nó cũng giống như là ăn chè vậy đó, cho nên là mình cho nước cốt chanh vào thì nó có cái vị chua thì nó không có hợp lắm. Vì vậy cho nên là mình nấu nước đường mình tắt xong rồi, mình cho thêm 1 muỗng canh nước lọc nữa, thì mình an tâm là mình để đến khi nào cũng được, không có sợ nó bị lại đường nha. Rồi mình nhắc ra khỏi bếp để mình nấu nước cốt dừa. Rồi mình đã bắt lên bếp một cái nồi sạch khác để mình nấu nước cốt dừa. Mình sẽ cho vào đây là 200ml nước cốt dừa ha các bạn. Do bếp điện mình nó vẫn còn nóng á, mình vẫn chưa bật bếp trở lại luôn, nó nóng vậy á. Rồi cho vào đây 1 muỗng canh vung đường, 1/3 muỗng cà phê muối để mình cân bằng lại cái độ ngọt của nước cốt dừa. Rồi các bạn bật bếp, các bạn để mức lửa nhỏ, rồi các bạn khuấy theo một chiều. Đối với nước cốt dừa ăn với bánh lọt, các bạn sẽ không có pha thêm bột gì hết đó nha các bạn. Mình cho lá dứa vào nè, 2 cái lá dứa. Các bạn sẽ nấu cho đến khi thấy nước cốt dừa nó vừa sôi lăn tăn lên, cũng như là đường nó tan hoàn toàn thì các bạn sẽ tắt bếp nha. Và lá dứa nó ra cái mùi thơm thì mình tắt, mình không có nấu quá lâu. Rồi đây là bánh lọt của mình đó các bạn ơi. Mình cho vô nước đá, bây giờ thì nó cũng đã cứng lại rồi nè. Đó, rất là ngon luôn. Bây giờ thì mình sẽ cho ra chén và thưởng thức, ăn kèm với nước cốt dừa và nước đường nha. Rồi như vậy là chúng ta đã hoàn thành xong món bánh lọt. Mình chúc cho tất cả các bạn sẽ thành công với món bánh lọt tại nhà, không cần sử dụng nước vôi trong, cũng như là không cần sử dụng nước tro tàu, nhưng vẫn có được món bánh lọt thật là ngon và đẹp mắt như thế này ha các bạn. Chúc tất cả các bạn thành công. Nếu các bạn cảm thấy yêu thích, đừng quên cho mình một like và đăng ký kênh ủng hộ cho mình, cũng như là chia sẻ cho thật nhiều bạn bè biết thêm một công thức nữa về cách làm món bánh lọt tại nhà này nhé. Cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại. Bye bye. Ngon quá. Bột nó mềm, nó dai. Nước cốt dừa béo, thơm mùi gừng. Bánh lọt các bạn nó không có dai quá mà cũng không mềm quá, nó rất là vừa luôn. Mát lạnh.